nag-open sa cafe. Guys, wag mo kabalo na. Madami cafe dito sa Vietnam. Yes, wait lang. Hi! Good morning! I-judge nila kung matang. Asa man? Diri, diri? How was it? 10 over 10. How about yours? So good. 11 out of 10. Our food. More food, guys. Here's Gwen. Okay, ganina. Tapos, pero feel na kung wagi lang yung ulan. Yeah, feel ko na ko. Sana naman. Di man siya kanang kuwan kayo, dagbuka kayo. Makalungkot. Ticket. Look, isn't that the way? Wow, we are on the top of the world. Look at that. Mag-picture ko, masad na ako dira. And see you. Picture na lang yung Ay ka na, Ala, gwapo na. Maging hanapot ko eh. Sige, ikaw. Unsaon ang action? Inato. Wait lang. Makuan. Sige, sige. Sorry ka. Kanang maglingkod. Anang tiil ha. Iyan ang tiil. Unsaon ka dyan ka na? At ili, cross, i-cross. Idili. Kaya. Tunay ko. Titi. Titi. Miss. Unya na ka, Gwen. Pala ka dira. We made it!
the early of the 20th century and the late of the 19th century. So here we have some the cube from fountain here, and it stands beside the Hanoi Legend Metropole Hotel, the 5-star of Hanoi, and this is the place for their traditional Ho Chi Minh resident about 11 years here, and the first time and it was built in the 1930 year. Vâng ạ, và phía bên tay phải Nguyễn trên tay bây giờ đây đó chính là lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Chủ tịch Hồ Chí Minh là một vị cha già của dân tộc, người mà đã soi sáng con đường nước Việt Nam và trở thành độc lập và có được tự do ngày hôm nay. Nơi đây là một nơi yên nghỉ của bác và tuy nhiên hiện nay nó đang đóng cửa để bảo trì. Quý anh chị chỉ chúng ta vẫn có để tham quan tất cả những địa điểm xung quanh đây, bao gồm phủ Chủ tịch, nhà sàn Bác Hồ, chùa Một Cột, đồng sát cáo. Tại sao mà cái hỏi này đồng sát cáo? Trước đây thì có một câu chuyện về một con hươu kim cáo tại đây. Nó đã tới đây. We have a lemon tree. We can hear Winston Churchill and famous and the most famous of Hanoi. This is the little secret here. Hello. Kelihatan aneh kok. Asa na to? Moha si tofu with salted egg. Salted egg tofu. What's that? Lami. Sa ano good? Abi na ko ganang noodles o sabaw. Ito kanina ano yun? Sana? Hindi ko na pas-pas na sir.